Banana from mom. Tastes really good. I like it. Yeah. Okay. I think Hamon will like that. Hmm? Hamon say no. It's not good. He always say no. He always say no. He has a great mom. Last night when I just come here, I recorded. I want to buy new sofa because look at that. Cute, Sarah. Wow, anh trai Ramon cho mình cây guitar luôn. Ôi hết định rồi định. Để một góc phòng có tranh của cái mèo mình treo nha, cái mèo. Mèo mèo. Rồi, how nice. I like apples, mom. I like apples so much. Mẹ của anh chuẩn bị cho mình một đôi dép để mang trong nhà hả? Nhà mà có thảm cái tấm tấm lót rất là đẹp luôn á. Trời ơi, đầy màu sắc luôn. Đây cái tủ, tủ rất là đẹp nè, bài trí rất là đẹp luôn. Sưu tập nha, sưu tập. Very cute. Everything's so cute here. Bếp nha, nhà bếp. Nhìn nắng nhà thôi vẫn rất là lạnh. Đây là xung quanh nhà. Nhà nào cũng sẽ có cái chút như vậy nha. Với cái ra hạ đồng. I'm fighting you baby. See that your mom pray every morning, ma. Very nice. What are that tree? It looks special, like Christmas tree. Yeah, it's a pine tree. Pine. Oh ho! It's flower, baba. It's flowers here. Ooh. Very nice. Very nice place. Balcony there. Trời ơi, nó lạnh. Quá đẹp, quá đẹp luôn á. Oh, there's a park. Big tree here. Yeah, đây là sau nhà. À, có cái sân rộng, hay nướng thịt ở đằng đây nè.
Có các cái vườn nhỏ nữa. Để coi cây gì đây. Wow, cây thông đẹp quá. Ở cây thông của nhà hàng xóm nha. Cây thông nhà hàng xóm quá đẹp luôn. Quá đẹp. Đây. Cỏ, cỏ cũng đẹp nữa. Có cái hạt giống như đây ăn á. Đẹp quá. Ô. Trời ơi đẹp dữ đây. Trời ơi đẹp lắm nha. Đây là cái hàng gì mà nó đẹp dữ vậy ta. Cái hàng gì mà nó đẹp dữ luôn á. Ôi. Đây có cây thông, trời ơi cây thông đẹp. Cây thông đẹp dễ mê luôn. Đây cỏ nha. Cỏ rồi rong rêu các thứ mà nó cũng đẹp dữ. Mình lên cây thông đi. Cây thông nha. Cây thông rất là đẹp luôn. Chim hót lưu la lưu lòi. Quá đẹp luôn. Con đang sửa lại cái xe. Sửa lại cái xe để đi vòng vòng. Cái vườn nhỏ nha, ở trước nhà. Mình dễ thương chưa. Handsome boy. Wow, mấy quả thông mình cũng đáng yêu nữa trời. Ha ha ha. Ở thân trên cái thân nè. Cái thân rất đẹp luôn á.